đi qua ngày số 21 đúng không ạ? Kết quả tuyệt diệu. Thì tôi cũng xin nhắc lại những anh chị nào chúng ta là người mới thì hiện tại là câu lạc bộ chúng ta đang cùng nhau đi qua um, cái hành trình phép màu nha, trong quyển sách 28 ngày thực hành lòng biết ơn. Và hôm nay mình đang đi qua ngày số 21. Ừ. Những anh chị nào chúng ta là người mới ấy, mà mình chưa có học những cái ngày trước ấy thì các anh chị có thể nhắn tin cho những người bạn ấy đã gửi link Zoom cho mình để mà có thể là nhận được cái video để xem những cái ngày trước anh chị nha. Long biết ơn một trong những cái năng lượng mạnh nhất vũ trụ. Khi anh chị chạm vào được cái năng lượng này thì các anh chị sẽ có được cái khả năng gọi là gì ạ? Biến những cái điều mà các anh chị mong muốn đạt được, như cái gọi là những cái điều anh chị mong muốn nó trở thành sự thật, cũng như chúng ta sẽ biết cách làm sao để biến những cái vấn đề nó trở thành gì ạ? Biến những cái khát khao, những cái vấn đề của mình anh chị nó trở thành cái kết quả của mình luôn nha. Và các anh chị có thể ứng dụng để cải thiện mối quan hệ, cải thiện về sức khỏe hay về tài chính, tất cả khía cạnh của cuộc sống của mình thì chúng ta đều có thể ứng dụng cái quyển sách này nha anh chị. Rồi hôm nay mình sẽ đi qua ngày 21 là kết quả tuyệt diệu. Trong cuộc sống hàng ngày của mình á anh chị, khi mà mình chưa biết gì về lòng biết ơn ấy, khi mà mình chưa biết gì về luật hấp dẫn ấy, hay là sức mạnh tiềm thức ấy, thì thường anh chị theo thói quen của chúng ta là khi có một cái việc gì đó mà xảy ra mà nó không như mình mong muốn nha, hay là mình đang chuẩn bị tính làm một cái việc gì đó đi, thì thường chúng ta sẽ mang cái tính chất là mình sẽ hy vọng á anh chị. Mình sẽ hy vọng là mình hy vọng là mọi chuyện sẽ tốt đẹp, hoặc là tôi hy vọng chuyện này sẽ ổn, mình sẽ cần nhiều may mắn đây đó. Thì và mình thường mình không biết là mình làm cái điều này có được không, cho nên mình thường là mình hay theo cái thói quen là mình hy vọng, hoặc thậm chí mình nói gì nói trước thì bước không qua, đúng không ạ? Và mình sẽ thường cảm thấy rất là lo lắng anh chị, và sẽ cảm thấy rất là không vui. Ừ. Nhưng mà khi mà tôi biết về luật hấp dẫn, lòng biết ơn và sức mạnh tiềm thức anh chị nha, thì mình biết được rằng là như vậy nè, là ngày trước á, thường những cái việc mà mình làm ấy, trước khi mình chuẩn bị làm mình đã mang cái tâm thế là mình đã 50/50 rồi, mình đã có một cái nỗi sợ rồi. Thành ra khi mình làm thì sao anh chị, thì nó giống như gì mình cảm nhận vậy đó. Anh chị nên nhớ những cái gì mà anh chị nhận được trong cuộc sống này á, nó sẽ bằng chính xác những gì anh chị cảm nhận. Nên nếu trước khi anh chị làm cái điều gì nha, mà anh chị cảm nhận, anh chị nói là tôi có linh cảm, là tôi cảm giác là chút xíu nó ra luôn. Bao trong số anh chị chúng ta hay thấy đúng mỗi lần mà mình thấy mình hay linh cảm cái gì mình thấy là hơi có cảm giác là hơi giống giống á, là y như rằng là nó y như giống như cái anh chị đã cảm nhận luôn. Và chúng ta hay có cái câu cửa miệng là gì mà câu cửa miệng là gì anh chị? Đã nói mà, biết ngay mà. Nhưng có phải là thậm chí là có nhiều anh chị nói là ờ, mình mệnh danh là thầy bói, mình mà nói cái gì đó cái gì trúng bóc luôn. Vâng, tại vì anh chị cảm nhận như thế thì nó ra như vậy là đúng rồi. Cho nên không phải là do bói toán gì đâu anh chị nha, mà do các anh chị cảm nhận thế nào, thì những cái gì mà anh chị suy nghĩ, những gì anh chị nói, những cái gì anh chị có cảm xúc ấy, mà nó được phát ra liên tục ra ngoài vũ trụ. Tại vì tất cả những cái suy nghĩ, lời nói và cả cái cảm xúc của mình nó đều là năng lượng mà. Cho nên khi anh chị cứ nói đi nói lại, nghĩ đi nghĩ lại, hình dung đi hình dung lại, cảm nhận đi cảm nhận lại, thì vũ trụ nhận được thông điệp là các anh chị muốn đâu cái điều đó, thì cho ra kết quả như vậy luôn nha. Cho nên thành ra là ngày trước là chúng ta trước khi làm là mình đã gì thất bại từ trong tâm trí rồi. Bởi vì mình hay hy vọng được thì được, không được thì thôi, được thì được, không được thì thèm, và mình mang cái tâm lý là mình sợ hãi. Và ngày trước tôi cũng như vậy anh chị, là mình cũng từng rất là nhiều lần mình đưa ra cho mình rất là nhiều những cái mục tiêu, à, và thường mình không có hoàn thành. Thành ra là bên trong của mình anh chị nó có những cái niềm tin là thôi, đặt ra mục tiêu làm chi, có làm được đâu, bao nhiêu năm qua cũng vậy rồi, thôi tới đâu thì tới, số trời vậy an bài đã thế rồi, số giàu là giàu, số không giàu là không giàu. Rồi năm nay là cái năm tam tai rồi năm gì nữa,
nó dẫn tới là mình có những cái niềm tin là không tích cực anh chị, rồi nói trước thì bước không qua, thành ra khỏi nói, khỏi viết trước, khỏi viết mục tiêu trước. Này có cái câu gì mà anh chị hay nói chậm vía. Hôm trước cái bạn mà làm Tú một tháng anh chị, thì Tú sẽ đi làm đẹp, nghĩa là đi chăm sóc da của mình ấy. Và chăm sóc da của mình ấy thì mình đi 2 lần, thì lần nào lên cái bạn cũng nói trời ơi, sao da chị giờ này đẹp thế, chậm vía. Cái tôi hỏi chậm vía là gì, cái bạn bảo phải chậm vía chị, không may da chị nó xấu lại nữa. Tôi cười, tôi không nói gì hết. Cái xong rồi, tại vì tôi cũng là gọi là chăm sóc da,因為tôi mới chuyển sang chỗ này được khoảng 4 tháng 5 tháng anh chị. Cái lúc tôi mới chuyển qua á, thì nó có hay có mấy cái viên kim cương mà lý nhí anh chị. Hay lý nhí là kia nổi lên, xong rồi nó xuống tiếp á. Cái lúc mà tôi mới qua thì bạn đó bạn làm cho mình gọi là vệ sinh sạch sẽ cho mình đẹp đẽ lên á. Cái bây giờ nghĩa là tôi đi qua được khoảng 2 tháng, 2 tháng nghĩa là qua 4 tháng là 2 tháng đầu tiên á, thì là là bạn đó bắt đầu là làm lại tất cả mọi thứ ấy. Xong rồi 2 tháng gần đây qua thì bạn bảo trời ơi, da chị chậm vía. Tôi hỏi chậm vía gì nữa. Bạn nói không thấy một viên, còn bạn ấy bảo là mụn anh chị, không gọi là kim cương. Không thấy một cái viên mụn nào lên luôn chị ơi. Chậm vía, chị nhớ nói chậm vía nha, không ai nó nổi tiếp. Cái Tú cười thôi, tại vì mọi người là thường suy nghĩ là nếu mà mình giống như mình nuôi con ấy, lúc mà còn nhỏ con nít ấy, khen con mình giỏi thì có nhiều người bảo là không có nói suối quẩy, nói nó giỏi nó ngoan là mốt nó lì lắm á. Cứ nói nó lì đi là mốt nó ngoan. Nó nói ủa, nhưng có nhiều đứa con anh chị nói nó lì thiệt luôn. Làm mà có cái chuyện là nói ngược là sẽ được lại cái ngược lại đâu anh chị. Ừ. Nó do cái niềm tin và do cái môi trường xung quanh của mình ấy. Được không ạ? Thành ra là khi mà các anh chị làm cái gì anh chị cũng sẽ giờ không có tự tin, và cũng tại vì mình đã đoán trước là mình đã có linh cảm như thế rồi, và cái linh cảm nó đến từ đâu? Đến từ những cái trải nghiệm của anh chị á. Đến cái gì anh chị, đến từ những cái gì anh chị nghe, anh chị thấy và anh chị được trải nghiệm. Ừ. Đó, nên là bây giờ anh chị nha, giờ chúng ta sẽ bắt đầu rèn luyện cho mình có những có một cái thói quen mới, đó chính là cái kết quả tuyệt diệu. Thì với cái thói quen này anh chị, nghĩa là trước khi mà mình làm cái gì á, là mình phải lựa chọn cái kết quả. Mình phải lựa chọn cái kết quả anh chị nha. Đúng không ạ? Mình phải lựa chọn cái kết quả mình mong muốn. Tại vì nếu mà chúng ta gì ạ? Ờ, làm cái gì mà mình cũng chỉ hy vọng thôi thì thường mình sẽ nghi ngờ và mình hơi lo lắng, mình sẽ trì hoãn. Tại vì mình nghĩ rằng bây giờ mình có làm thì kết quả nó cũng sẽ không biết có được hay không. Thành ra mình trì hoãn và mình không có hành động. Và khi mình không có hành động anh chị, thì sẽ gì ạ? Không tạo được cái kết quả như mình mong muốn nha, và không đạt được cái mục tiêu của mình. Đúng không ạ? Nhưng mà khi tôi biết về cái kiến thức trong quyển sách này anh chị, cũng như là mình được gặp gỡ và học từ những người thành công, thì tôi thấy tất cả mọi người thành công họ đều giống nhau. Đó chính là gì ạ? Học về sức mạnh tiềm thức là luật hấp dẫn và lòng biết ơn anh chị. Thì tôi thấy tất cả những người thành công họ đều giống nhau hết, là nghĩa là họ không phải là họ chờ đợi, hay là họ sẽ bị phụ thuộc vào ngoại cảnh, là cái việc đó sẽ diễn ra như thế nào, hay cái kết quả đó sẽ như thế nào, mà chính bản thân họ nha, là người làm chủ cuộc đời của họ luôn. Nghĩa là chính bản thân họ sẽ làm chủ cuộc đời của mình bằng cái việc là họ sẽ sử dụng luật hấp dẫn. Luật hấp dẫn là cái gì có bên trong cái đó có bên ngoài. Đầu tiên là bên trong của mình phải phải có anh chị, thì bên ngoài của mình nó mới tạo ra được những cái kết quả, những cái tình huống, những cái sự kiện giúp cho mình đạt được cái mục tiêu. Ừ. Giống như hôm qua tôi có chia sẻ với các anh chị rằng là cái phương pháp mà bụi phép màu á anh chị, rắc bụi phép màu ấy, cho ngày mới, là khi chúng ta dùng cái phương pháp rắc bụi phép màu cho ngày mới, nghĩa là trước khi mình làm cái gì á, là mình cũng phải đều đưa ra cái quyết định. Ừ. Đều đưa ra cái quyết định mà mình mong muốn nha, cái kết quả mình mong muốn nha. Thế là tôi chia sẻ anh chị này, có một người chị là chị không có rắc bụi phép màu trước khi chị làm
cái điều mà chị mong muốn. Nói chung là bay vô làm luôn, không có quyết định gì hết trơn, không có nói gì hết trơn anh chị à, làm luôn. Thế thì chị ấy có nhắn tin hỏi Tú như vậy nè: em ơi, sao những cái quyết định của chị á, mỗi lần chị rắc bụi phép màu hay chị ứng dụng cái kết quả tuyệt diệu ấy, thì chị không bao giờ đạt được kết quả, không như ý. Thì Tú mới hỏi là thế chị ra quyết định cái gì, sự việc như thế nào. Chị bảo là mỗi buổi sáng thức dậy á thì chị đều ra quyết định nha, là ngày hôm nay chị sẽ hoàn thành một cái video, và chị sẽ có 5 người bạn tham gia vào nhóm học tập của chị, một cái video marketing đó anh chị, là sẽ có 5 người bạn tham gia vào nhóm nhóm học tập của chị. Nhưng mà cả ngày hôm nay không có người bạn nào tham gia vô hết trơn á, và chị cũng không có một cái video nào á, mặc dù là chị có rất bộ phép màu rồi, mà không biết sao không có 5 người bạn và cũng không có một cái video marketing nào. Ừ. Thế là tôi mới hỏi là như thế này nè, chị ơi, chị phải hiểu là rất bộ phép màu á, là chị hoàn thành cái điều mà chị mong muốn, cái kế hoạch mà chị mong muốn làm trong ngày hôm đó, hoàn thành trong tâm trí, trước khi bắt đầu chị lựa chọn cái kết quả. Thì trên hành trình, nhưng mà cái chìa khóa ở đây là chị phải hành động, phải hành động. Thì trên cái hành trình đó, bởi vì các anh chị đã thiết kế một cái ngày thành công, cái kết quả thành công khi anh chị làm việc đó rồi, thì trong lúc anh chị làm ấy, anh chị hành động ấy, thì nó sẽ diễn ra rất là suôn sẻ. Tiềm thức và vũ trụ sẽ mang đến cho các anh chị những cái nguồn lực chỉ giúp cho mình đạt được cái mục tiêu đó thôi. Thì chị phải là người hành động. Bây giờ chị đưa ra mục tiêu rồi thì chị phải sắp xếp thời gian của mình để mình kỷ luật, mình hành động, mình phải làm bằng mọi cách để mà mình có thể đạt được cái mục tiêu trong ngày của mình, là mình phải hoàn thành được một cái video, và mình phải gì video marketing, và mình phải làm gì bằng mọi cách, học và bằng mọi cách, làm bằng mọi giá để mình có được 5 cái người bạn, thông qua những cái chiến lược mà đã học trong nhóm rèn luyện doanh nhân ấy, làm sao để mình có khách hàng mỗi ngày ấy, đúng không ạ? Mà giờ chị xong rồi tôi hỏi thế ngày hôm nay chị làm cái gì. Trời ơi, em ơi, chị cũng muốn là làm lắm mà chị bận lắm. Sáng chị học Zoom xong chị đi làm, chị đưa con đi học, chị tới nơi làm việc, trưa chị ăn cơm xong chị vô Zoom, chiều chị làm việc, cái tối chị vô học ăn cơm, đưa con về đi học, về cho con cơm tắm rửa, tối vô Zoom. Ủa rồi video đâu? Rồi chị đã ứng dụng những chiến lược nào để mình có khách hàng mỗi ngày trong nhóm rèn luyện, có hướng dẫn là những chiến lược nào chị đã ứng dụng chưa? Chị bận quá em ơi, chị cứ tưởng là chị rắc bụi vậy thôi rồi tự dưng là nó có. Trời, nói câu xong nhiều khi là ông hạn hán lời luôn anh chị, hạn hán lời luôn, là không hành động gì á, xong rồi cứ đòi là khách hàng từ trên trời rơi xuống, hữu xạ tự nhiên hương. Anh chị biết đến thời điểm bây giờ nha, những nhà sáng lập á, của những cái tập đoàn lớn, họ phải đứng lên họ marketing ấy, cùng với những cộng sự của họ, cùng với đội ngũ bán hàng của họ, đội ngũ kinh doanh hay đội ngũ marketing của họ đó. Như ông Tim Cook anh chị, cứ mỗi lần mà ra dòng iPhone mới thì anh chị biết cái người đứng lên thuyết trình, trình bày sản phẩm mới đó là ai không? Anh chị biết không? Anh chị có hay xem mỗi năm không? Tại thường tháng 9 sẽ ra iPhone mới đúng không? Thì trước đó là tầm tháng 8 tháng 7 hoặc là cái ngày mà chuẩn bị ra mắt iPhone ấy, trước ngày hôm đó là anh chị biết ai đứng lên nói không? Giám đốc điều hành ấy. Mà giám đốc điều hành là ai? Dạ vâng, là Tim Cook á. Hay kể ngài Mark Zuckerberg cũng vậy anh chị nha. Facebook mỗi lần mà ra sản phẩm mới là ông là người truyền thông đầu tiên trên nền tảng mạng xã hội của mình. Như đợt Meta ra, cái Meta nó ra đó anh chị, hay là đợt mà Instagram được Facebook mua lại đó. Trời, ta tỷ phú đó mà người ta còn hành động mỗi ngày nữa, người ta marketing mỗi ngày luôn để người ta thu hút được khách hàng,
để cho khách hàng biết là người ta đang có cái dịch vụ này, công ty và tập đoàn của tôi mới ra cái sản phẩm này, dịch vụ này. Cho nên là cái việc anh chị hình dung là đúng. Khi anh chị biết về luật hấp dẫn và tiềm thức ấy, anh chị biết cách ứng dụng luật hấp dẫn và tiềm thức nha, thì cái hành trình anh chị đi nó sẽ nhàn nhã, nó sẽ được trải hoa hồng, nó sẽ thuận lợi hơn rất là nhiều so với những người mà không có biết về luật hấp dẫn và tiềm thức. Tại vì trước khi anh chị làm, anh chị đã hoàn thành cái kết quả đó trong tâm trí rồi mà, nha anh chị. Thì thành ra khi anh chị làm ấy, là vũ trụ với tiềm thức nó giống như lựa hạt giống á anh chị. Đậu đen ra đậu đen, đậu đỏ ra đậu đỏ, đậu trắng ra đậu trắng. Và chỉ lựa cho anh chị những cái hạt giống nào mà giúp anh chị đạt mục tiêu thôi. Ví dụ như anh chị cần hạt giống mà đậu đậu đỏ đi, thì lựa sẵn cho anh chị cái nào đen rồi xanh hay là trắng là bỏ qua một bên hết, chỉ lựa cho mình cái hạt giống màu đỏ thôi. Thì mình đã thuận lợi hơn những cái người mà không biết về luật hấp dẫn và sức mạnh tiềm thức rồi anh chị nha. Cho nên là các anh chị phải dành sau khi mà các anh chị đã rắc bụi phép màu, hay là các anh chị ứng dụng cái phương pháp là kết quả tuyệt diệu rồi cho cái điều anh chị mong muốn rồi, thì các anh chị phải bắt đầu ngồi xuống lên kế hoạch làm việc. Là từ cái khung giờ này đến khung giờ này mình làm cái gì, mấy giờ tới mấy giờ mình làm cái gì, để mà mình phải hoàn thành cái việc đó. Giống như bình thường đi, đầu tiên anh chị bước thứ nhất là các anh chị phải lựa chọn cái kết quả các anh chị muốn. Bước thứ hai là các anh chị gì ạ, bắt đầu tin tưởng và sống như thể mình đã hoàn thành bức tranh và hoàn thành cái mục tiêu đó rồi, và đạt được cái kết quả đó rồi. Và bước thứ ba là chúng ta cần phải hành động, nha anh chị nha. Khi mà chúng ta hành động anh chị, là chúng ta đã làm tròn bổn phận của mình trước, thì phép màu mới xảy ra được. Khi anh chị có một cái lực tác động thì sẽ có một cái lực tác động tương đương, chứ không phải là mình ngồi đó mình hình dung tưởng tượng là có một cục tiền trên trời rơi xuống, đúng không ạ? Cho nên ở đây tác giả có nói nè, bất kỳ á anh chị, bất kỳ điều gì, chẳng hạn như là khi mà ông nghĩa là ông ứng dụng phép màu của lòng biết ơn để có được cái kết quả như ý. Và để có được cái kết quả như ý nha, là ông phải ngồi xuống, đúng không ạ? Ngồi xuống và viết, chứ đâu phải chỉ ngồi hình dung tưởng tượng đâu anh chị. Tác giả là phụ nữ anh chị nha. Có nghĩa là bà đã dành ra cái thời gian để bà ngồi xuống và viết ra kết quả bà mong muốn, sau đó bà mới làm chứ đâu phải tự dưng ngủ một giấc giấc ngủ dậy xong rồi là tự dưng là đạt được kết quả đâu. Ừ. Vào trong số anh chị người ta nắm được chỗ này comment tôi rồi, được không à? Chứ không phải là mình cứ ngồi hình dung xong rồi mình không có hành động gì cả. Giống như hôm trước có một bạn kiếm nhà, kiếm tháng rưỡi chưa ra ở nhà anh chị. Cái tôi thấy cũng đang đuối rồi, tôi nhắn tin tôi hỏi thăm, cái bảo vẫn đang kiếm. Cái tôi nói gì nè, tại vì ai mà tới cái khúc này mà tôi thấy là có dấu hiệu cấn cấn anh chị, là tôi nói như vậy nè, này không học bài, không học bài anh chị. Thợ kiếm nhà kiếm từ trước Tết tới giờ kiếm chưa ra nữa. Nên là khi mà anh chị nói chuyện với Tú á, nói chuyện ba câu rồi biết anh chị có phải bậc thầy hay không, bậc thầy mini hay bậc thầy khổng lồ ha. Tại vì thường á anh chị, tôi đã biến cái việc mà chọn cái trước khi làm gì tôi hay chọn kết quả lắm. Ừ. Hay là học cái Zoom nhóm rèn luyện 90 ngày cũng vậy. Có chị bạn của Tú ấy, vào Zoom lần nào cũng bị mờ ra. Vào Zoom lúc nào không biết ăn ở sao mà Tú duyệt vô rồi mà biết sao xíu bị mờ ra, cái xong bị mờ ra không vô lại được nữa anh chị.
Cái xong chiều tôi zoom xong tôi hỏi thôi tối học lại, tại vì zoom nhóm rèn luyện là mình có học hai hai khung giờ anh chị, buổi trưa và buổi tối 18 giờ, buổi trưa 12 giờ. Thế chị nói là chị hy vọng là ngày mai chị vào được và ban tổ chức đừng mời chị ra nữa. Cái tôi mới cười, nó ban tổ chức đâu biết chị là ai đâu, nhiều khi chắc chị đổi chưa chưa đổi tên ấy nên là bị mờ ra. Chị nói nên là chị mới đang hy vọng là ngày mai chị không bị mờ ra. Tôi mới nói ủa chứ có tiềm thức để làm gì. Thế là khả năng cao là từ lúc mà chị học tới giờ là khả năng là chị chưa bao giờ rắc bụi phép màu trước khi vào Zoom đúng không? Đúng rồi em, chị đợi vào Zoom chị mới rắc bụi thôi. Không anh chị, trước khi vào Zoom anh chị phải rắc bụi. Tôi để ý nha, hôm nào mà trước khi vào Zoom mà tôi quên rắc bụi, hôm đó là coi như mạng nó lắc. Mạng lắc anh chị à. Rồi có những cái điều mà đang thuận lợi trong cái buổi Zoom nó tự dưng wifi nó cứ quay vòng vòng, hoặc là mọi người nghe không rõ âm thanh của mình nói, thì thường là do mình chưa chọn kết quả anh chị. Giống như một vài hôm ấy là tôi quên chọn kết quả trước khi vào Zoom ấy, thì có những người không có ok là vô Zoom đúng không ạ. Nhưng mà khi tôi hiểu anh chị nói mình quên lựa chọn cái kết quả là mình hoàn thành cái buổi Zoom tuyệt vời như thế nào, mình thấy mọi người tương tác năng lượng ra sao. Cho nên là khi mà anh chị biết về những điều này thì anh chị thấy cuộc sống của mình ấy nó rất là nhàn nhã luôn, nó rất là bình an, nó rất là thảnh thơi, và mình không có thấy có điều gì mà nó bất ngờ hết trơn. Nó bất ngờ là do mình chưa có lựa chọn kết quả thôi nha. Nên là chẳng hạn như khi anh chị đặt ra một cái mục tiêu anh chị rất buổi phép màu là ngày hôm nay đi, các anh chị sẽ có 5 người khách hàng, hoặc có ba cái người khách hàng họ đón nhận giá trị của mình, đón nhận những cái giá trị sản phẩm dịch vụ của mình đi, hoặc là các anh chị làm một cái video marketing đi, để mà có thể xây dựng mối quan hệ với hàng trăm nghìn người. Thì cái thứ nhất là mình phải ngồi xuống mình sắp xếp cái thời gian để mình làm video. Thế là mình phải chọn được cái sự kỷ luật nha. Kỷ luật là những cái phẩm chất của những người thành công ấy. Các anh chị phải có cái thời gian, sắp xếp thời gian làm việc, và các anh chị cần phải giờ kỷ luật là cái khung thời gian đó là mình làm cái việc đó thôi, chứ không phải mình rắc buộc phép màu mình lên kế hoạch làm việc là giờ đó khung giờ đó mình sẽ làm cái việc này, xong mình rắc buộc phép màu xong mà cuối cùng là tới cái giờ đó cái mình đưa lý do là mình bận cái việc này việc kia, coi như xong. Tại vì anh chị phải biết rằng là sẽ có rất là nhiều việc trong ngày nó sẽ cản trở anh chị, nhưng mà các anh chị phải có được cái khả năng và cái năng lực biết đâu là cái việc quan trọng trong một ngày. Tại vì đối với chúng ta anh chị, các anh chị là những anh chị mà mới ứng dụng ấy, đối với các anh chị việc nào trong trong ngày cũng quan trọng hết trơn á. Thành ra là các anh chị cứ vội vã gấp gáp rồi thành ra sẽ lấy đi sự tập trung của mình cũng như thời gian của mình nha. Cho nên cái điều quan trọng nhất là các anh chị phải lựa chọn là đầu tiên là mình sắp xếp cái công việc nào mà quan trọng và những việc nào không quan trọng, và những việc nào ưu tiên và những việc nào không ưu tiên để mình làm. Sẽ có 20% công việc, sẽ có 20% giống như khi anh chị đầu tư sẽ có những cái việc nha, anh chị làm 20% nhưng nó tạo ra kết quả là 80%. Nhưng mà có những việc anh chị làm 80% nhưng nó tạo ra kết quả có 20%. Được anh chị ơi. Chúng ta phải có cái sự mình phải biết rằng cái thời gian của mình nó là hữu hạn, và mình phải quản lý được là nếu mình, như là các anh chị phải biết rằng một ngày có rất là nhiều việc đi, phải phân biệt được việc nào và đâu là những cái việc quan trọng giúp anh chị đạt mục tiêu. Ví dụ như cá nhân Tú đi, có rất là nhiều việc trong một ngày, có những cái việc trong một ngày thì tôi phải nhờ người khác giúp đỡ mình, chẳng hạn như là nấu cơm nè, dọn dẹp nè, giặt đồ nè, giặt giũ nè, thì đó là những cái việc mà mình nhờ người khác làm giúp mình. Hay những cái việc nào mà mình thấy nó ít quan trọng anh chị, mình sẽ nhờ ai đó làm giúp mình, và mình chỉ tập trung hoàn toàn vào những cái việc quan trọng giúp cho mình tạo được cái kết quả là
80%. Còn giờ việc nào anh chị cũng ôm hết từ sáng tới tối, là anh chị đuối luôn. Nên thành ra cái bài học ở đây á, là các anh chị cần phải ghi ra anh chị cái tờ giấy, ghi ra những cái việc, những cái công việc trong ngày mà các anh chị và các anh chị xem là những việc nào giúp anh chị tiến tới gần mục tiêu của mình hơn. Cái này anh chị làm được không ạ? Là trước khi đi ngủ á, anh chị cần phải ghi ra những cái việc mà các anh chị cần làm trong ngày mai, và các anh chị phải chọn những cái việc nào giúp anh chị, khi anh chị làm sẽ giúp anh chị tiến gần tới mục tiêu của mình hơn. Này anh chị làm được không anh chị ơi? Chứ phải học luật hấp dẫn và lòng biết ơn rồi sức mạnh tiềm thức, xong mà anh chị cứ mơ mộng là hồ biến là mình chỉ cần rắc bụi phép màu thôi, hình dung tưởng tượng thôi. Khách hàng tự đến, không cần làm gì cả, không cần nhắn tin, không cần marketing, không cần trao giá trị. Đâu ra? Ừ? Ví dụ những cái việc quan trọng là gì anh chị? Phát triển bản thân nè. Những anh chị nào chúng ta đang kinh doanh thì là cái việc chúng ta xây dựng hệ thống kinh doanh của mình trên internet nè. Có quan trọng mà. Phải quan trọng và đó, và nó phải là ưu tiên nha, vừa quan trọng mà vừa phải là ưu tiên luôn. Tại vì nếu mà các anh chị nói ok quan trọng nhưng không phải ưu tiên bây giờ, thì các anh chị sẽ gì à? Làm thì làm, không làm được thì thôi mình để hôm sau mình làm. Nên có nhiều anh chị đâu có kỷ luật được đâu. Nào là cam kết 30 video trong 30 ngày ha, làm được 3 ngày cái là mất mất hút luôn. Cho tôi hỏi còn anh chị nào vẫn đang trên hành trình thực hiện cam kết với Tú trong cái buổi Zoom ngày đầu năm 2024 vừa rồi, là trong nhóm rèn luyện 90 ngày không? Là mỗi ngày một video á, mỗi ngày một live stream ấy. Anh chị nào vẫn đang trên hành trình đó comment tôi đã. Tú thì chắc các anh chị Tú không cần phải nói là Tú có đang trên hành trình đó không, đúng không ạ? Chắc anh chị cũng thấy. Dạ vâng, đang ngồi chia sẻ đây. Zoom sáng nữa. Zoom 90 ngày anh chị cũng gặp Tú nữa. Ngày tới ba ba cái video rồi anh chị. Xuyên suốt như vậy là một năm mà Tú có 1.000 cái đó. Mình trao cho giá trị diện rộng mà. Và lúc nào tôi cũng có được cái sự cam kết với mình anh chị. Là những cái việc nào giúp cho mình đạt mục tiêu là mình phải ưu tiên số một nha anh chị nha, mình phải sắp xếp mình làm nó đầu tiên. Còn những cái việc nào không có quan trọng mình sẽ nhờ người khác, chứ không ôm hết được đâu ạ. Và đó với vì sao mà Tú luôn có là Tú luôn nói với mình rằng là mình làm phải làm gì ạ? Làm thế nào để mà ngày mai mình phải có gì mình chạm được tới, và mình trò chuyện trao đổi và trao giá trị cho gì ít nhất là 5 người. Về một tháng mình sẽ chạm được tới, nghĩa là mình chạm trực tiếp nha. Còn Tú không nói là chạm theo diện rộng đâu. Chạm theo diện rộng mà một tháng tôi chạm tới hàng chục nghìn, thậm chí là hàng trăm nghìn ấy. Thậm chí là có những cái là hàng triệu người luôn anh chị. Thì một ngày là trung bình là mình phải làm bằng cách để mình có được cái liên lạc, có được cái sự gì kết nối, trao giá trị được với 5 người, thì 30 ngày là 150 người. Thì anh chị tính giúp Tú đi tỷ lệ 20% trong 150 người đó là bao nhiêu Nhẹ thôi. Và Tú đã duy trì cái điều này liên tục trong, gọi là giờ từ cái lúc mà là gọi là 2 năm nay rồi nè anh chị nha. Ngày trước là Tú chỉ đặt cho mình cái mục tiêu là gì mình chỉ chạm tới một ngày một người, thì 30 ngày mình sẽ chạm tới 30 người. Chạm ở đây là Tú đang nói chạm trực tiếp nha. Còn gián tiếp mà qua video thì hàng nghìn, hàng chục nghìn, hàng trăm nghìn, thậm chí là có những cái làm hàng triệu luôn á, chỉ trong một tiếng thôi. Thì 20% của 150 là bao nhiêu Chỉ là 20% thôi anh chị.
Vâng, 30 người. Có phải là đây là con số khách hàng mà các anh chị mơ ước không? Nếu anh chị là người kinh doanh, con số khách hàng mua hàng của anh chị một tháng ấy, có phải là đây là con số mơ ước của tất cả chúng ta không anh chị ơi? Cho tôi hỏi bình thường các anh chị chạm nghĩa là một tháng anh chị bán được cho bao nhiêu khách hàng là cao nhất? Nghĩa là từ lúc anh chị kinh doanh tới giờ, anh chị chọn yếu tố con số số lượng khách hàng mua hàng cho anh chị một tháng mà anh chị chọn yếu tố là cao nhất trong một tháng á. Vâng, còn ai nhớ mà mình cứ chia sẻ ra anh chị ha, để mà Tú cho các anh chị thấy một điều đó chính là cái con số mà 30 đó là rất là kinh khủng luôn anh chị. Ừ. Tuyệt vời không ạ? Đó là lý do tại sao mà anh chị thấy Tú có một cuộc sống rất là tự do đúng không ạ? Không bao giờ lo lắng về tiền. Anh chị đã hiểu chưa? Anh chị đã hiểu lý do vì sao tôi nói anh chị là khi mà mình giỏi về bán hàng, giỏi về marketing nha, mà các anh chị cũng biết được rằng là mình phải trở thành bậc thầy trong hai lĩnh vực này. Có nghĩa là các anh chị phải dành mọi thời gian để làm những cái việc giúp anh chị tiến gần tới mục tiêu hơn ấy. Thì các anh chị sẽ không bao giờ lo lắng gì về tiền luôn. Đó. Cho nên mỗi mỗi ngày anh chị trước khi đi ngủ là Tú sẽ có cuốn sổ mục tiêu của mình, đúng không ạ? Và Tú sẽ ghi ra là một là gì, mình hoàn thành gym sáng nè, hai là gì, mình check tin nhắn nè, mình sẽ bắt đầu giờ nhắn tin tương tác với những cái khách hàng của mình đã lên cuộc hẹn nè, xong mình lên cuộc hẹn này mình hỏi thăm những khách hàng cũ nè. Sau đó tôi sẽ có những cái lịch trình như là mình sẽ đi rèn luyện cái sức khỏe của mình. Ừ. Rồi sau đó là về hoàn thành cái buổi Zoom của mình, rồi gì nữa hồi Zoom tối rồi tôi còn có những cái thời gian để mình gì trò chuyện tương tác với khách hàng của mình, đội nhóm của mình, những người cộng sự của mình. Ngoài ra tôi cũng sẽ có cái thời gian để mình phát triển cá nhân nha, chứ không phải là mình cứ cho đi mà mình không có liên tục nâng cao giá trị nha. Ừ. Được anh chị ơi. Và Tú còn có cái mục tiêu chính là cái đơn hàng hôm nay của mình về là bao nhiêu nữa. Và ngày nào cũng như ngày nào anh chị, tôi đã duy trì cái lịch trình này liên tục trong 2 năm vừa qua anh chị. Ngày trước mình còn mò mình không biết cái nào quan trọng á, thành ra mình làm cái nào nó cũng lính qua lính quýnh anh chị. Còn bây giờ khi mà mình đã nắm được cái chìa khóa đâu đó, là tôi chỉ tập trung vào những cái việc giúp mình đạt mục tiêu thôi. Còn những cái việc nào mà chưa quan trọng lắm ấy, mình sẽ nhờ một người khác làm giúp mình, để mà mình có thể là tập trung toàn bộ cái năng lượng của mình hướng tới mục tiêu của mình. Đấy, và tôi luôn đặt cho mình là giờ một ngày là giờ mình phải có 5 cái cuộc gọi, 5 cái 5 cái nguồn gọi là hôm nay mình gọi 5 cuộc gọi đúng không, thì trong ngày hôm nay mình phải lên tiếp tục 5 cái cuộc hẹn cho ngày mai. Bằng mọi cách tôi hay nói với tiềm thức như vậy nè, hôm nay mà không có 5 người bạn nha, nghĩa là lịch hẹn mà ngày mai không có 5 cái cuộc gọi á, là không có đi ngủ đâu á, không được ăn ngon đó. Liệu hai đứa mình mà làm đi, thì anh chị biết không, trong cái lúc mà tôi gọi điện thoại cho 5 khách hàng này là tiềm thức đi tìm ở đâu không biết nữa, xong xíu vô tin nhắn Zalo anh chị, nào là từ YouTube nè, nào là từ Facebook nè, nào là từ gì ở đầu đâu á, nhắn tin: em ơi hỗ trợ chị với, em ơi chị muốn hỏi cái này, em ơi dạ vâng. Thế là giờ mình đã full cái lịch gọi hôm nay, và cũng như là những cái lịch trình hôm nay, rồi tôi sẽ hẹn cho cái cuộc hẹn của ngày mai. Và cứ liên tục như vậy anh chị, cái lịch trình này nó diễn ra liên tục một tháng như vậy, và tôi liên tục chinh phục được mục tiêu của mình. Đơn giản không à? Nó đến từ cái sự kỷ luật đó anh chị nha. Nó đến từ cái sự kỷ luật đó anh chị. Chứ nếu mà mình không kỷ luật thì mình không thể nào mình làm được. Anh chị làm được 3 4 ngày anh chị lè lưỡi à. Còn tôi thấy là bởi vì tôi khát khao á anh chị, khát khao thành công á. Tôi khát khao mình
chinh phục những cái đỉnh cao trong cái ờ, cuộc đời của mình. Thành ra là mình luôn có một cái động lực ở bên trong ấy, làm cho mình liên tục tiến về phía trước, bất chấp ngoại cảnh như nào, bất chấp những cái điều kiện xung quanh bên ngoài nó cản trở, mình cứ băng băng mình tiến về phía trước thôi. Ngày trước là tôi đặt là mỗi ngày một người anh chị, sau đó tôi dần dần tôi tiến là hai người, sau đó khi tôi làm quen với con số mỗi ngày hai người thì sau đó tôi tăng lên ba bốn năm. Và anh chị cũng nên như vậy, đừng có đặt một cái vèo làm một ngày năm người như Tú là lè lưỡi luôn á, là mình trao giá trị hôm nay xong rồi mình nói chuyện mình chia sẻ cho khách hàng mình hôm nay xong rồi ngày mai mình là coi như là em ơi chị đau họng mà các kiểu chưa quen. Các anh chị nên đặt là làm sao là mỗi một ngày là anh chị chỉ cần có liên lạc và cũng như là chạm được tới một người, cứ trao đi anh chị. Tôi hay nói với những anh chị học trong nhóm rèn luyện doanh nhân ấy, những cái gì anh chị cho đi nó không hề mất đi đâu. Người này họ chưa say yes, ok họ có thể say no, 30 người say no rồi sẽ có người 31 say yes với anh chị thôi. Tại vì anh chị biết không, để mà tôi đạt được tới cái đỉnh cao thành công ngày hôm nay á, tôi đã có hàng trăm lời say no của anh chị ạ. Để bây giờ tôi nhận là để bây giờ tôi nhận được hàng trăm hàng nghìn, hơn hàng nghìn người say yes với mình, đó là một cái hành trình anh chị, hành trình gieo gieo và nuôi dưỡng. Ừ. Chứ không phải là tự dưng là thành công đâu anh chị nha. Khi mà tuổi thành công, khi mà tuổi đời rất là trẻ như vậy á, thì anh chị phải biết được rằng là anh chị phải nhìn thấy cái hành trình, chứ anh chị đừng nhìn thấy những cái chỉ ngưỡng mộ những cái kết quả của tôi thôi. Mà các anh chị, tôi hay nói đó, khi mà tôi nhìn một cái người thành công ấy, cái điều mà làm tôi ngưỡng mộ chính là tôi ngưỡng mộ cái hành trình của họ. Tại vì cái kết quả thì khi mà họ vượt qua được những cái thử thách thì rồi họ gì cái nhà xe ô tô hay là những chuyến du lịch vòng quanh thế giới, thu nhập nhiều nhiều trăm triệu hay thu nhập không giới hạn là chuyện hết sức hiển nhiên thôi, hiển nhiên anh chị. Mà cái điều làm tôi ngưỡng mộ chính là tôi nhìn sâu đằng sau cái con người tuyệt vời đó chính là cái hành trình của họ, hành trình phi thường. Đúng rồi. Ừ, chính xác. Anh chị nào mà duy trì được giống như Tú á, là gieo trồng liên tục và nuôi dưỡng liên tục ấy, đặc biệt anh chị nào kinh doanh ấy, mỗi ngày một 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 hạt, chỉ cần có một hạt mà giống như anh chị đi kinh doanh đi, mỗi ngày mà anh chị chỉ cần nói chuyện và trao giá trị được cho một khách hàng thôi, 30 ngày có 30 khách hàng rồi, chưa cần nói họ có mua hàng mình hay không nha, nhưng chắc chắn trong khi nó cỡ nào thì cỡ anh chị vẫn có một đơn hàng, ít nhất một đơn hàng. Rồi rồi dần dần 30 hạt này á, tháng sau anh chị lại gieo tiếp cho 30 hạt tiếp theo, thì 30 hạt này anh chị tiếp tục nuôi dưỡng không lại nở, biết đâu trong 30 hạt này ok còn 29 hạt, hạt kia nở rồi thì 29 hạt này cộng với 30 hạt tiếp theo thì là coi như tháng 2 này, tháng thứ hai anh chị có bao nhiêu hạt dạ 59 hạt. Mình đâu có quăng đâu anh chị, mình tiếp tục mình dạ mình chăm sóc nuôi dưỡng, tới tháng 2 là mình có 59 hạt, thì cho nhẹ nhẹ 59 hạt, trong tháng 2 nữa hai hạt đi, dạ vâng thì còn 57 hạt, và qua tháng sau lại thêm 30 hạt nữa thì 57 hạt, mà cộng cho 30 hạt thì sao dạ 87 hạt, cho là tháng sau nở 3 hạt đi thì còn 84 hạt, thế tháng tới thêm 30 hạt nữa, dạ vâng là giàu không lối thoát luôn. Cho nên tôi thấy kinh doanh nó dễ lắm anh chị ơi. Nó dễ lắm anh chị, chỉ là quan trọng là không ai nói với các anh chị về cái hành, không ai nói cho các anh chị nghe điều này thôi. Kinh doanh ấy không phải là anh chị nhập bao nhiêu hàng đâu, không phải là anh chị nhập càng nhiều hàng để anh chị có chiết khấu ngon đâu, mà cái quan trọng là cái người đó phải nói cho các anh chị biết là cái lộ trình anh chị cần phải làm gì để có gì đầu tiên là các anh chị phải hiểu rằng là các anh chị phải có giá trị thì các anh chị mới trao giá trị được. Doanh nhân là người giải quyết nhu cầu của thị trường anh chị ha, khi anh chị giải quyết nhu cầu của càng nhiều thị trường càng nhiều người á, thì anh chị sẽ càng có nhiều tiền đó. Và túi đơn giản là không có bán hàng anh chị, bán hàng là các anh chị mở một cái cửa hàng, anh chị trưng bày sản phẩm ra, anh chị đăng hàng lên, anh chị bán ở trên các cái nền tảng xã hội, túi đâu có đâu. Mà bán hàng mà bán như không bán đó chính là anh chị trao giá trị chứ không phải là bán hàng.
Khi anh chị trao giá trị, anh chị giúp đỡ những cái người khách hàng của mình ấy, họ nhận một cái giá trị và họ thay đổi được cái gì đó trong cuộc sống của họ, thì họ sẽ rất yêu thương, quý mến, tin tưởng anh chị. Và khi mà họ muốn mua một cái gì đó mà nếu mà họ biết anh chị bán, họ sẽ ưu tiên họ mua từ cái anh chị đó. Và tôi xây dựng doanh nghiệp của mình bằng cách đó anh chị. Không có kho hàng, không ôm hàng tồn kho. Tú là đối tác của một cái tập đoàn, một cái công ty, một tập đoàn lớn anh chị ha. Và trong buổi trưa ngày mai trong nhóm rèn luyện á, thì Tú sẽ chia sẻ bí kíp ra hàng tồn kho, cũng như là bán những cái bất động sản mà các anh chị chúng ta đang bán bao nhiêu năm nay không bán được, và chỉ dành riêng cho những anh chị nào tham gia vào nhóm rèn luyện 90 ngày vào trưa ngày mai thôi. Nên anh chị nào chúng ta cũng mong muốn biết được những cái bí kíp kinh doanh của Tú nha, và những cái và cũng như biết được cái quy trình bán hàng tồn kho và bán bất động sản, thì các anh chị có thể hỏi những vị trưởng nhóm của mình cái điều kiện tham dự vào trưa ngày mai. Zoom này không phải là lên Zoom cộng đồng cho anh chị, nhà Zoom kín à, nhà Zoom kín là Zoom à, gọi là dành cho những anh chị em mà thân thiết thôi, ok không ạ? Đó. Nên đó, tôi chia sẻ anh chị một cái bí kíp nhỏ nhỏ thôi, trước khi anh chị mà vào nhóm doanh nhân thì nói thật với các anh chị là nhiều bí kíp lắm, nhưng quan trọng là ứng dụng hay không thôi, chứ thực sự anh chị là ai mà ứng dụng mà kết quả cực kỳ tuyệt vời luôn, được không ạ? Đó nha anh chị nha. Rồi các anh chị quay lại cái chỗ mà cái kết quả tuyệt diệu của mình là đầu tiên nha. Các anh chị phải hiểu là cái việc đầu tiên anh chị chọn cái kết quả mà các anh chị mong muốn đạt được, nó giống như rắc bụi phép màu á, nhưng mà quan trọng nhất các anh chị phải lên cái lịch trình làm việc và các anh chị phải lựa chọn nha. Ủa đâu có, ngày mai tôi chia sẻ là ngày 14 mà tự nhiên bạn nói là tới 24 tháng 3, thì ngày mai 24 tháng 3 không có quy trình bán hàng tồn kho nha. 24 tháng 3 không có quy trình bán bất động sản nha, mà chỉ riêng ngày mai thôi. Nên là 24 tháng 3 vô thì làm quy trình khác. Còn mà ngày mai là cái quy trình bán hàng tồn kho và quy trình bán bất động sản nha. Ngày mai không vô là không biết khi nào tôi chia sẻ lại thì không biết nha. 24 tháng 3 là cái khác. Nhưng mà tôi thấy đằng nào không vô nhóm rèn luyện thì thôi vô sớm đi. Hồi trưa hôm nay anh chị học cái quy trình thu hồi thu nhập tuyệt vời không à? Đấy, anh chị nào mà chờ tới 24 tháng 3 mới vô rồi bây giờ không học được cái quy trình mà thu hồi thu nhập rồi. Xong rồi. Xong rồi, tiếc quá trời luôn. Đang có mấy cái khoản. Wow, chúc mừng doanh nhân Mr. Của Lượng nha. Thu hồi được 50 triệu luôn, tuyệt vời. Đấy, chưa mai quy trình tuyệt vời hơn nữa, không vô là bảo đợi tới 24 tháng 3 thì quy trình 24 tháng 3 cũng rất tuyệt vời. Nhưng mà sẽ tuyệt vời hơn nếu các anh chị học từ ngay bây giờ đúng không ạ? Từ đây tới ngày 24 tháng 3 còn bao nhiêu lâu anh chị ơi? Còn 10 ngày. Trời ơi, 10 ngày 10 cái bí kíp lận. Mà 10 ngày đâu phải là 11 cái bí kíp đâu. Mà trong một cái buổi đó là bao nhiêu cái bí kíp luôn, mà đợi tới 10 ngày nữa mới vô là thôi mất bao nhiêu kiến thức nó rơi rớt hết trơn rồi. Nha. Anh chị nhắn tin cho trưởng nhóm của mình để hỏi điều kiện tham gia nhóm rèn luyện. Nhóm này không phải ai muốn vào là vào đâu. Có điều kiện anh chị hỏi trưởng nhóm mình đi ạ. Đó, trưa mai là thông báo anh chị luôn là cái quy trình bán hàng tồn kho với bán bất động sản đó. Anh chị không vô tiếc nha. Ok không ạ? Rồi, đúng rồi, nhắn tin cho trưởng nhóm nha, chứ không có nhắn lên đây nha. Tôi đâu biết anh chị là ai đâu. Đúng không ạ? Nên là anh chị nhớ là ưu tiên mình khi mà anh chị đã có được cái mục tiêu và những cái việc anh chị cần làm cho ngày mới rồi, phải lựa chọn ra. Các anh chị phải lựa chọn những cái việc nào quan trọng anh chị làm. Sau đó anh chị sẽ bắt đầu rắc bụi phép màu và anh chị sử dụng cái phương pháp kết quả tuyệt diệu để mình lựa chọn cái kết quả nha. Sau đó mình bắt đầu hành động và phải kỷ luật nha, không lý do là gì giờ này mình bận cái này rồi em ơi chị không làm được đâu, ngày mai làm nha, vậy thì các anh chị rời xa mục tiêu của mình thôi. Không có lý do nha. Bây giờ anh chị đặt mục tiêu là hôm nay tôi sẽ gọi cho 3 khách hàng, tôi phải có được 3 cuộc gọi và gọi cho 3 khách hàng hôm nay.
hôm nay tôi phải làm một video marketing, cái xong cuối ngày bảo em ơi chị không có ai, chị không gọi được, chị không quay video marketing được, chị bận thế này bận thế kia. Vậy thì cái này nó cần cái gì anh chị? Dạ vâng, nó cần cái sự kỷ luật của mình cần phải sắp xếp vào cái thời gian của mình. Anh chị đưa ra quyết định rồi phải hoàn thành nó, chứ phải đưa ra quyết định rồi anh chị làm thôi, dần dần anh chị sẽ tạo cho mình một cái thói quen là gì ạ? Là hay thất hứa với chính mình. Cái thói quen không nhất quán, không kỷ luật anh chị nha. Và thói quen là cái thói quen sẽ làm chúng ta không thể nào thành công được, tại vì không có một cái người thành công nào mà không kỷ luật và không nhất quán hết. Bây giờ anh chị đặt ra mục tiêu hoàn thành trong tâm trí rồi thì phải kỷ luật làm nó, bất chấp có những cái điều đến nó xen vào trong cái thời gian đó thì anh chị vẫn phải gì ạ? Tôi phải hoàn thành cái mục tiêu này của mình, bởi vì đây là cái cam kết của tôi. Thì dần dần khi anh chị kỷ luật với những cái việc nhỏ nha, anh chị nhất quán với những cái việc nhỏ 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 nhỏ, thì dần dần á nó sẽ hình thành cho các anh chị thói quen mới, là bất kỳ cái điều gì anh chị nói ra thì tiềm thức đều biết được rằng chủ nhân của tôi là người nói được làm được, và tôi sẽ hậu thuẫn với chủ nhân của tôi đạt mục tiêu. Wow, chúc mừng chị nha, hôm nay học Zoom nhóm rèn luyện thu hồi được 26 triệu mà. Tuyệt vời nha, tuyệt vời chị. Đó. Rồi còn nếu mà chúng ta đặt ra mục tiêu xong, mình rắc bụi phép màu rồi, kết quả tuyệt diệu rồi, xong cuối cùng mà giờ tới giờ đó cái mình làm cái việc khác, vậy mình sẽ rèn luyện cho tiềm thức mình một cái thói quen, đó chính là gì ạ? Nói A làm B, nói B làm C. Ừ. Khi anh chị đưa ra một cái mục tiêu rồi á thì các anh chị chỉ có một con đường duy nhất thôi là phải hoàn thành nó. Được không anh chị ơi? Thì tiềm thức của mình nó sẽ làm đủ mọi cách hút nguồn lực đến, hậu thuẫn cho các anh chị đi trên con đường nó thuận lợi hơn, đạt mục tiêu dễ dàng hơn. Bao trong số anh chị hiểu chỗ này comment tôi đi anh chị. Nên anh chị nào hiện tại mà mình thấy mình nói A mà nói ra B, mình nói B nói ra C, là các anh chị biết là mình đang tạo cho tiềm thức mình thói quen là không nhất quán rồi. Thành ra là khi mà các anh chị nói ra cái mục tiêu này, tiềm thức nó không có tin. Nói trời ơi, chủ nhân trước giờ nói có làm được đâu, chắc nói giỡn ấy. Nó tưởng anh chị giỡn. Nên chúng ta cần phải bắt đầu rèn luyện xây dựng cho mình một cái tính kỷ luật và nhất quán nha. Nói được làm được. Đặt ra mục tiêu thì phải hoàn thành mục tiêu. Nó hôm nay đọc 10 trang sách thì đọc 10 trang sách. Hôm nay gọi cho một khách hàng phải gọi cho một khách hàng. Hôm nay làm một video marketing thì phải làm một video marketing. Các anh chị phải hoàn thành những cái mục tiêu anh chị đặt ra chứ. Khi mà anh chị làm và các anh chị rắc bụi phép màu thì luật hấp dẫn sẽ giúp cho chúng ta gì ạ? Có thể là giúp cho cái video của anh chị nó hoàn thành nhanh chóng hơn. Ví dụ như bình thường nếu mà anh chị không rắc bụi phép màu, hay anh chị không chọn cái phương pháp kết quả tuyệt diệu anh chị làm đi, thì có thể là quay một cái video thì 2 tiếng mới xong. Nào là hết pin nè, nào là ánh sáng không rõ nè, đường truyền mạng không tốt và đang quay tự nhiên nó tắt nguồn nè. Nhưng mà khi mà anh chị sử dụng cái rắc bụi phép màu và kết quả tuyệt diệu đúng không, thì bình thường á là mình không rắc bụi, mình không sử dụng phương pháp kết quả tuyệt diệu thì quay 2 tiếng mới xong. Giờ quay 30 phút cái nó ăn luôn, nó được luôn anh chị. Còn ví dụ anh chị bảo là một ngày anh chị phải gọi cho một khách hàng, thì cỡ nào cỡ thì anh chị có 2 3 khách hàng luôn để anh chị gọi, chứ không phải một cho anh chị hai, tại vì tiềm thức ấy, đồng ý và cho thêm mà. Bao trong số anh chị chúng ta hiểu chỗ này comment tôi rồi, hay lắm anh chị. Còn mà thường mình làm á, mà mình Tuấn mà thấy anh chị nào làm lính qua lính quýnh nha. Như hôm trước tôi nói anh chị mua cái thẻ mua vé đi học một cái sự kiện cùng với Tú á, cái xong rồi đăng nhập vô anh chị bảo doanh nhân ơi không mua được, doanh nhân ơi người ta mua đông quá, sập nguồn rồi, sập server rồi. Cái Tú trong khi đó bạn cái đó thông báo bán lúc 10 giờ, bạn ấy vô hồi lúc 10 giờ, xong mua tới 11 giờ rưỡi chưa xong. Anh chị biết Tú làm gì không? 10 giờ tôi đi tập gym, 11 giờ ăn cơm. Lên bắt đầu relax một xíu, 11 giờ vô mua cái có luôn. Xong tới 12 rưỡi mà nó vẫn chưa mua xong. Cái tôi thấy thương quá, tôi nhắn tin: rắc bụi phép màu chưa, ra quyết định chưa?
cái đâu có định phát cái mua được luôn anh chị. Tú làm bao nhiêu việc anh chị, trong lúc là bạn nó vẫn đang bấm mua đúng không, bấm quá trời luôn, bấm cháy máy luôn anh chị. Mình tập gym, về ăn cơm, uống ly trà mỹ nhân, xong rồi mình ở đầu về rửa mặt rồi skin care chống nắng đồ các kiểu ha, ra mua cái có luôn đó. Nên tôi thấy cuộc sống mình nó nhẹ nhàng cực kỳ khi mình biết về luật hấp dẫn và tiềm thức anh chị, lòng biết ơn, làm gì cũng được hậu thuẫn ấy. à. Còn anh chị làm mà cứ làm theo kiểu là nhào vô làm luôn, vô thức làm luôn là gì ạ, thôi xong. Hai anh chị nào gọi cho khách hàng mà thường không chọn kết quả trước nha, gọi hỏi cái cuộc trò chuyện đó, nó chất quốc à. Còn trước khi mà Tú gọi cho khách hàng hay Tú làm gì á, Tú đều hình dung tưởng tượng, chọn kết quả là mình trao giá trị khách hàng mình sao, khách hàng mình vui như thế nào, họ cảm ơn mình ra sao, họ biết ơn mình như thế nào, rồi mình chúc phúc cho họ như thế nào. Còn những khách hàng nào mà họ mua đơn hàng của mình thì sao, mình thấy họ đồng ý như thế nào, họ còn bảo là em gửi chỉ số tài khoản nha, họ chụp màn hình chuyển khoản vào cho mình, cái mình cảm ơn họ, mình chúc phúc cho họ, mình biết ơn họ, cảm ơn họ vì đã yêu thương, quý mến, tin tưởng và đồng hành với mình đấy. Và anh chị biết không, khi mà anh chị gọi là sử dụng phương pháp kết quả tuyệt diệu nha và rắc buộc phép màu ấy, thì nhiều khi á là những cái video anh chị làm ấy, những cái livestream anh chị làm nó lên xu hướng nha, nó chạm được tới bình thường. Ví dụ anh chị không có rắc buộc phép màu hay không chọn cái kết quả đi, thường chắc có vài chục người hoặc vài trăm người xem thôi, nhưng nếu anh chị rắc buộc phép màu nha thì có thể cái video đó là gì ạ, nó sẽ lên hàng nghìn, hàng chục nghìn, thậm chí hàng trăm nghìn người xem luôn. Ừ. Sẽ giúp anh chị nhanh chóng và gọn gàng, dễ dàng hơn để đạt được kết quả tốt hơn. Được chưa anh chị ơi? Cái kết quả tuyệt diệu anh chị, có lẽ anh chị sẽ cầu nguyện cảm ơn trước khi thực hiện một cái việc gì đó nha. Ừ. Ví dụ như có thể là trước khi mà các anh chị đi tập thể dục nè, thăm khám bác sĩ thú y nè, thăm khám sức khỏe, hay là nha khoa định kỳ đó, có thể anh chị sẽ ứng dụng họp mặt gia đình nè, biết ơn cái kết quả tuyệt diệu khi mua thứ gì đó, chẳng hạn như quà sinh nhật, những đính hôn, váy cưới, hoặc kết quả tuyệt diệu khi có được một cái chiếc điện thoại mới. Chứ giờ mà mình không có ra quyết định nha, mình lò mò mình làm á, mình cứ vơ vào mình làm ấy thì mất thời gian. Khi mà anh chị ra quyết định thì có những cái việc anh chị làm chỉ trong vòng 10 tới 15 phút thôi, giúp mình đi rất là nhanh nha. Ừ. Để cho mình hoàn thành cái việc mà của mình một cách nhanh chóng hơn, được anh chị ơi. Bao trong số anh chị hiểu cái cách ứng dụng số 1 của cái phương pháp kết quả tuyệt diệu rồi thì comment tôi ra. Nhưng mà trước khi mình làm gì anh chị thì mình phải gửi cái lời cầu nguyện và gửi cái lời biết ơn như thể việc đó đã xảy ra rồi nha, và hãy làm điều này để biến nó trở thành lối sống của mình mỗi ngày. Mới là trước khi anh chị làm cái gì anh chị bắt tay vào cầu nguyện được không ạ? Ừ. Cầu nguyện về cái kết quả anh chị mong muốn. Ừ. Cầu nguyện là gì ạ? Cái kết quả đó đã mọi thứ đã được sắp xếp trong một trật tự linh thiêng, làm để mà khi chúng ta làm nó sẽ nhanh chóng hơn và dễ dàng hơn. Anh chị đợi tôi một xíu nha.
Và các anh chị cũng nên làm cái này để lựa chọn cái gì anh chị biết không? Ví dụ như kể cả khách hàng hay đối tác nha, hay là cộng sự của mình ấy, thì mình đừng có hên xui nha, mình đừng có hên xui, mà các anh chị cũng phải lìa sử dụng cái phương pháp kết quả tuyệt diệu luôn, ứng dụng cái điều này vào trong cuộc sống của mình, được không anh chị? Thì anh chị sẽ thu hút đúng cái đó luôn. Thành ra là mình phải biết rõ cái điều mình muốn nha, người chồng người vợ hoặc là gì người đã khách hàng đối tác cộng sự, cái công việc mà mình đang mong muốn làm, là anh chị phải rõ ràng là chi tiết cụ thể nó ra như thế nào, và sau đó anh chị hình dung là các anh chị đã có được cái kết quả đó rồi. Nếu như Tú á, ngày trước Tú hình dung là Tú sẽ làm một cái công việc kinh doanh mà mình có thể giúp đỡ được cho thật nhiều người. Tại vì nếu mà mình mở ra một cái doanh nghiệp mà mình làm, mà mở ra một cái doanh nghiệp mình thuê người khác về á, thì mình chỉ giúp người ta có được cái thu nhập để duy trì cuộc sống thôi, chứ không thể nào mình giúp cho họ kiếm được cái thu nhập bằng mình hoặc hơn mình được. Và cái thứ hai là Tú mong muốn cái công việc của mình có thể là gì mình có thể ngồi ở bất kỳ đâu mà mình vẫn có thể làm việc được, mặc những cái bộ đồ gọi là như mình mong muốn, lịch sự nè, lịch sự nè, đẹp nè. Ừ. Rồi mình có thể là gì kết nối và làm bạn được với rất là nhiều mối quan hệ ở khắp mọi miền tổ quốc, hay là gì thậm chí là ra quốc tế luôn anh chị, người Việt Nam ở quốc tế nữa. Và cuối cùng là khi mà mình biết được cái mong muốn là cái công việc như vậy anh chị, thì tôi bắt đầu lúc nào cũng cảm ơn và hình dung tưởng tượng là giống như thể là mình đã có được rồi. Và cuối cùng sao, cuối cùng rất là tuyệt vời là cuối 2020 thì tôi đã gặp được một cái cơ hội kinh doanh chính xác là như vậy luôn, và đó chính là cái công việc hiện tại tôi đang làm ấy. Đó, thì các anh chị phải lựa chọn nha, chứ đừng có để là mọi thứ nó diễn ra một cách hiển nhiên và sao cũng được thì kết quả cũng sẽ sao cũng được luôn. Thì đó là cách ứng dụng thứ nhất, là trước khi làm gì, công việc gì hay lựa chọn cái gì thì đều phải chọn kết quả, kể cả đi mua sách mua vở cũng vậy luôn. Vô nhà sách đừng có đi tìm ở đâu là mất thời gian lắm. Muốn tìm gì, hình dung tưởng tượng là mình đã cầm nó trên tay và ra tính tiền rồi, thì tự dưng vô cái gặp cái bạn nhân viên bạn hỏi chị tìm cái gì. Còn bình thường thì không có rắc bụi phép màu anh chị, không có ra kết quả tuyệt diệu á, phương pháp kết quả tuyệt diệu á, vô kiếm nhân viên không ra luôn, vô kiếm nhân viên để hỏi là mình mua cái này ở đâu không ra anh chị, cái cuối cùng phải đi mò cả buổi trời. Hay đó, hay giống hôm trước đó tôi quên đấy anh chị, không nhớ là cái câu đó nói trong quyển sách nào, mà giờ mình mò là mình mò không biết nó nằm ở trang nào, cũng không biết nằm ở quyển nào luôn. Cái tôi chỉ nhắm mắt lại và tôi hình dung tưởng tượng và tôi nhìn thấy cái câu đó trong cái trang, trong cái quyển sách đó, và tôi cười và tôi cảm ơn tiềm thức làm sao. Thế là tự dưng là tối hôm đó trước khi đi ngủ anh chị, thì tại vì cái người chị đó xin tú cái bài cầu nguyện về tranh chấp, hay là tranh chấp trong một cái vụ kiện gì đó. Xong rồi tú mới nói dạ vâng, để em nhớ xem nó nằm ở đâu, em đọc nhiều quá em quên à. Cái xong rồi xíu tôi nói với tiềm thức là tôi đang cần tìm cái bài này, mẫu này, nội dung này. Cái xong anh chị biết sao không? Đang ngồi đọc quyển sách sức mạnh tiềm thức, cái tự dưng nó ra đúng cái chương đó luôn anh chị. Đang đọc mà từ đầu tự nhiên mình lật lật, nghĩa là mình ngồi mình lật vậy nè, để mình lật ra trang đầu cái tiếng nó ủa sao cái dòng này quen quen, mình có đánh dấu màu xanh này là gì ta. Tại vì thường những cái nội dung nào mà Tú hay giúp nhiều anh chị ứng dụng ấy, là Tú hay khoanh tròn và xanh ở dưới cái chỗ mà trang á anh chị. Nghĩa là có sách sức mạnh thức nó sẽ có cái số trang dưới đây nè, còn sách này thì số trang nó sẽ nằm ở trên đây đúng không. Đó, cái sáu này mình tô màu xanh lè là gì ta, lật ra đúng cái bài đó luôn. Thế là tôi chụp tôi gửi cho chị ấy luôn, nhanh, không cần phải ứng dụng theo kiểu là lật từng trang rồi kiếm rồi các kiểu vân vân, không ra nha. Và cái tác dụng thứ hai anh chị, đó là một thời điểm khác chúng ta có thể sử dụng cái phương pháp kết quả tuyệt diệu, là khi mà mình có cái điều gì đó bất ngờ xảy ra trong ngày, thông thường chúng ta sẽ ngay lập tức là kết luận rằng có gì đó không ổn. Ừ. Đó, là có gì đó không ổn, nghe nghe tới là thấy là bất an rồi. Chẳng hạn khi anh chị đặt ra cái mục tiêu tài chính đi, xong các anh chị mình đang kinh doanh, mình đang bán hàng đi, mình thấy hôm nay á khách hàng của mình họ hứa họ mua hàng mà cuối cùng họ không có mua.
Cái mình thấy bất ngờ quá, mình thấy là có điều gì đó nó thôi xong rồi. Nếu mà theo thói quen cũ mình sẽ suy nghĩ như nào, giờ khách hàng không mua hàng, sao đạt mục tiêu đây ta, rồi xong suy nghĩ theo cái hướng không có tích cực á anh chị. Thì bây giờ nha, mỗi khi mà những cái chuyện mà không ngờ nó xảy ra, họ xảy ra như mình không như mình mong muốn ấy, thì các anh chị hãy sử dụng phương pháp kết quả tuyệt diệu này ngay lập tức nha. Nha, thay vì là mình hay kết luận ngay lập tức là gì ạ, xong rồi, không ổn rồi, không đạt mục tiêu rồi, mà các anh chị hãy tận dụng cơ hội để tạo ra phép màu bằng cách cảm ơn kết quả tuyệt diệu nha. Hãy hình dung tưởng tượng cái kết quả mà các anh chị mong muốn. Nghĩa là mặc dù là anh chị nhận được cái thông tin, nhận được tin tức, nhận được cái sự việc, cái sự kiện nó diễn ra là dần dần trước mắt rồi. Cái ứng dụng một ấy là chưa xảy ra anh chị nha, mà chúng ta có thể là tạo ra bên trong trước. Còn cái này nó đã xảy ra rồi thì làm sao đây? Thì mình sẽ bắt đầu mình nhắm mắt lại. Đầu tiên mình bình tĩnh anh chị, mình cười đã. Bình thường mà, chuyện nhỏ ấy mà, mọi việc sẽ ổn thôi. Tôi có thể làm được tất cả mọi việc bằng sức mạnh tiềm thức. Và bắt đầu hình dung tưởng tượng đến cái kết quả mà các anh chị mong muốn. Xoay chuyển anh chị. Mặc dù cái kết quả sự kiện xảy ra như vậy rồi, nhưng mà anh chị xoay chuyển về cái kết quả anh chị mong muốn. Anh chị nói rằng là vậy, cái điều này á, nó đến giúp cho tôi thành công hơn. Khách hàng này không mua thì sẽ có 10 khách hàng đến mua hàng của tôi, và giúp cho tôi đạt được mục tiêu của mình. Người này say no thì sẽ có 10 người say yes, chứ không phải người này say no là coi như là tháng này là ai cũng say no đâu anh chị. Người này say no thì sẽ có sẽ có 10 người say yes với tôi. Được không ạ? Nghĩa là bây giờ anh chị phải biết rằng là cái kết quả bên ngoài của mình ấy, nó đến từ cái bên trong. Và việc của mình bây giờ là hành động, tiếp tục gieo hạt, và mình tin tưởng rằng mình đã đạt được cái mục tiêu của mình rồi, và mình rắc bụi phép màu. Mình xoay chuyển lại, thay vì mình nghi ngờ và mình có những suy nghĩ và cảm nhận không tích cực cuốn theo cái ngoại cảnh đó luôn nha anh chị nha. Cho nên ở đây tác giả nó rất là kỹ nè. Thường khi mà chúng ta gặp vấn đề anh chị, chúng ta sẽ thường kết luận luôn là không ổn, không ổn tí nào hết. Là bạn sẽ thu hút những cái điều mà làm cho bạn suy nghĩ và cảm nhận. Những cái gì bạn suy nghĩ và cảm nhận như thế nào á, thì theo luật hấp dẫn anh chị sẽ nhận được cái kết quả đó đó. Là bảo đảm anh chị không ổn liền luôn nha. Nhưng nếu anh chị nói rằng cái điều này đến giúp cho mình thành công hơn, và anh chị bắt đầu hình dung tưởng tượng là xoay chuyển cái kết quả ngược lại là gì? Say no thì sẽ có 10 người say yes. Được không anh chị ơi? Ở đây tác giả nó rất là kỹ nè. Là gì ạ? Vũ trụ vận hành một cách rất là vận hành một cách tự động nha, và tuyệt đối chính xác luôn. Bạn có thể tin tưởng vào quy luật của vũ trụ. Ừ. Nên là có một số anh chị hay nghi ngờ luật hấp dẫn và tiềm thức ấy, hỏi sao chị ứng dụng lúc có lúc không. Không có đâu anh chị. Giống như cái người phi công á, người ta lái máy bay á, người ta có bao giờ là người ta hy vọng là gì à? Người ta có bao giờ hy vọng là cái máy bay này nó vận hành tốt trong suốt cái chuyến bay không? Nghĩa là quy luật vận hành của máy bay á, cái quy luật vật lý á, là nó sẽ vận hành tốt trong chuyến bay không? Đâu có đâu. Đâu nghĩ gì đâu anh chị nha. Không bao giờ nghĩ rằng là hy vọng là cái quy luật vận hành của vũ trụ sẽ vận hành đúng trong suốt cái hành trình mình bay. Là coi như là quy luật vật lý anh chị vận hành tốt trong suốt chuyến bay, thì bởi vì anh ta biết rằng những cái quy luật là luôn chính xác.
Quan trọng là anh ta có làm tốt nhiệm vụ mình hay không thôi. Anh ta đâu có hy vọng rằng là trọng lực vẫn tồn tại và giữ mình ở trên mặt đất đâu. Với quy luật này, quy luật trọng lực các anh chị, sẽ không bao giờ sai sót nha. Nha, sẽ không bao giờ sai sót hết khi mình bay á. Chứ khi nào chỉ có quan trọng là anh ta có làm tốt cái nhiệm vụ là mình lái cho nó tốt hay không thôi. Hay giống như cái ly á, cho dù anh chị có làm 100 lần là anh chị buông tay ra thì cái ly nó cũng sẽ giờ rớt xuống, nó đâu có bay ngược anh đâu. Anh đâu bay ngược anh đâu anh chị. Ừ. Và mỗi lần mà anh chị buông tay ra cái ly nó rớt xuống, nó sẽ làm cho các anh chị có một cái niềm tin là quy luật này, cái điều này nè, mình làm nè, ừ, là nó luôn đúng, là cái gì mình cầm mình buông ra nó sẽ rớt xuống. Hay là cái gì mà anh chị để từ trên cao ấy, anh chị thả xuống thì nó đều rơi xuống, chứ nó đâu có bay ngược anh đâu. Thì luật hấp dẫn hay lòng biết ơn ấy, hay sức mạnh tiềm thức ấy, nó cũng vận hành như vậy đó, chứ nó không vận hành hên xui nha. Được không à? Chính xác là như vậy, không sai sót. Quan trọng là nó sẽ phụ thuộc vào cái cái cách mà anh chị sử dụng như thế nào mà thôi. Nó đúng với tất cả mọi người, nhưng quan trọng là cái cách chúng ta vận hành khác nhau sẽ tạo ra kết quả khác nhau. Cho nên ấy, nếu mà mình không có đủ cái sự tỉnh thức nha, để mình nhìn thấy là cái kết quả nó đang tới, chứ không phải là mình nghĩ rằng là nó không tới anh chị. Nó đang tới mà. Có nhiều anh chị nói sao chị làm hoài không có, đâu có. Nó đang tới, chị đã có những sự thay đổi mà, chỉ là nó hơi vi tế thành ra là chị không thấy. Chúng ta hay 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 đợi là phải kết quả khổng lồ, phải to đùng lên, mà bên trong mình đã có những sự thay đổi trong cái quá trình mình phát triển, là các anh chị không nhìn thấy. Nó đang tới và ngày càng lớn hơn mà, nha anh chị nha. Cho nên là khi mà có một cái sự việc nào đó, một cái sự kiện nào đó, hay những cái điều gì đó mà nó bất ngờ nó xảy ra đi, thì các anh chị đừng có cái suy nghĩ là không ổn nha, mà lập tức chúng ta hãy sử dụng cái phương pháp nhiệm màu ngày hôm nay, được không ạ? Để chúng ta có thể là gì ạ? Xoay chuyển. Ừ. Xoay chuyển cái kết quả mà các anh chị mong muốn, được không ạ? Sau đó các anh chị sẽ nói cái lời cảm ơn, cảm ơn vì kết quả tuyệt diệu, để chúng ta có thể là gì ạ? Chuyển hóa cái cảm xúc của mình, cũng như là cái suy nghĩ của mình sang cái cảm xúc tốt đẹp và tích cực. Đúng rồi, và khi bên trong của anh chị có những cái suy nghĩ tốt đẹp và tích cực ấy, thì bên ngoài của mình nó cũng sẽ thu hút những cái điều tốt đẹp và tích cực, những cái tình huống mới, những cái sự việc mới, sự kiện mới diễn ra, giúp cho các anh chị đạt được cái mục tiêu của mình. Bao trong số anh chị chúng ta hiểu comment tôi dạ. Và anh chị nhớ nha, không có gì may rủi đâu, không có gì may rủi hết nha. Mỗi khi mà chúng ta nghĩ rằng cuộc sống đang chơi trò may rủi với mình ấy, hoặc là mình không thể nào kiểm soát được thứ gì đó, hoặc chúng ta hy vọng điều đó sẽ tốt đẹp ấy, hãy nhớ rằng quy luật hấp dẫn không dựa vào sự may rủi, mà chúng ta sẽ nhận được những gì chúng ta suy nghĩ và cảm nhận. Nên là các anh chị, chúng ta muốn cái gì thì chúng ta cần phải hướng cái suy nghĩ của mình và cái cảm xúc của mình vào cái điều mình mong muốn. Đơn giản vậy thôi. Mọi sự vật, sự việc anh chị nha, nó sẽ luôn có hai mặt, mặt tích cực và mặt không tích cực. Quan trọng các anh chị tập trung vào cái mặt nào để thu hút đến cái kết quả mà các anh chị mong muốn. Ok không ạ? Đơn giản anh chị ơi. Học anh chị mà đọc đi đọc lại kỹ cái quyển này và ứng dụng hết 28 ngày trong cái quyển này nha, ứng dụng đi ứng dụng lại nha, lặp đi lặp lại liên tục ấy, cái cuộc sống anh chị nó sẽ tràn ngập phép màu luôn. Các anh chị sẽ không bao giờ bị phụ thuộc vào ngoại cảnh luôn, và các anh chị sẽ có thể làm chủ được từng phút giây mình, gọi là mình được sống ở trong cái cuộc đời này. Anh chị có thể biến nó đi theo cách anh chị muốn, không phụ thuộc ai đâu anh chị nha. Nên tôi vừa chia sẻ anh chị hai cái cách ứng dụng trong cái phương pháp kết quả tuyệt diệu. Thứ nhất là việc đã chưa xảy ra và các anh chị muốn nó xảy ra như ý của mình, và thứ hai là đã có những cái việc nó xảy đến rồi
và các anh chị muốn chuyển hướng nó theo cái hướng anh chị muốn thì hãy thay đổi cái sự tập trung và hãy hình dung tưởng tượng cái kết quả đó, được không anh chị ơi? Rồi chúng ta sẽ cùng nhau thực hành cái phương pháp kết quả tuyệt diệu nhé. Đầu tiên là các anh chị sẽ ứng dụng là cảm thấy mình thật hạnh phúc, viết ra danh sách 10 điều hạnh phúc, viết lý do tại sao bạn cảm thấy biết ơn, đọc bài danh sách và với mỗi điều hạnh phúc hãy nói cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn và cảm thấy biết ơn đối với mỗi điều đó. Thứ hai, vào đầu ngày hôm nay hãy chọn ra ba sự việc hoặc là tình huống quan trọng mà chúng ta muốn có được cái kết quả tuyệt diệu và hãy viết ra danh sách ba việc ấy, và với mỗi việc các anh chị hãy viết sâu, có thể anh chị có thể là như thể là chúng ta đang viết là sau khi nó xảy ra rồi là cảm ơn vì kết quả tuyệt diệu. Và trong ngày ngày mai anh chị chọn ra ba cái việc bất ngờ mà nó phát sinh và chúng ta hãy sử dụng sức mạnh tiềm thức và cũng như sức mạnh nhiệm màu của lòng biết ơn nha, để mà có thể là để có kết quả tuyệt diệu. Mỗi lần như vậy hãy nhắm mắt lại, nói thầm và cảm nhận cảm ơn vì kết quả tuyệt diệu. Thứ năm là trước khi đi ngủ hãy cầm hòn đá nhiệm màu trong tay và nói từ nhiệm màu cảm ơn vì điều tốt đẹp nhất đã xảy ra trong ngày hôm đó. Ok anh chị nha, thì đó chính là cái nội dung phương pháp của ngày hôm nay. Các anh chị chúng ta nhớ ứng dụng nha. Trời ơi, từng cái ngày trong đây là từng cái bí kíp đó. Anh chị nhớ in ra 28 ngày lòng biết ơn, cái file mà tối hôm trước tôi có gửi cho các anh chị, chủ nhóm gửi cho các anh chị á, in ra vào dán vào cái góc ở trong nhà của mình hoặc là dán vào trong vở của mình, để khi mà các anh chị gặp những cái điều đó đầu tiên ấy, trước khi mà muốn muốn la làng lên nha, hoảng hốt rồi la làng lên đó, thì hãy tự mình yêu cầu sự giúp đỡ từ tiềm thức của mình trước đã, bình tĩnh trước đã. Ừ, nha anh chị nha, bình tĩnh trước đã chứ chưa gì á, chưa kịp ứng dụng gì á, coi như lúc đó là mất bình tĩnh là coi như chữ là trả thầy hết, trả thầy trả cô hết trơn đó, trả thầy trả cô hết trơn rồi. Nên chưa kịp gì là đi hỏi là bắt đầu rối ren liền. Ok không ạ? Hãy ứng dụng cái phương pháp này anh chị nha. Rồi rất là tuyệt vời, rất là cảm ơn tất cả anh chị đã đồng hành cùng Tú và câu lạc bộ trong buổi tối hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh chị vào những cái buổi Zoom tiếp theo, và đặc biệt là cái buổi Zoom trưa ngày mai. Những cái bí kíp, quy trình bán hàng tồn kho cũng như bán bất động sản nha, bằng luật hấp dẫn anh chị, một cách nhanh chóng. Anh chị nào chúng ta chưa tham dự thì hãy liên hệ trưởng nhóm của mình để biết điều kiện tham gia. Cảm ơn chị rất là nhiều. Bye bye, I love you.